bong bóng kinh tế. Mèo mua cá, mỗi con cá tốn 1 lá. Mèo ăn được cá, cuộc sống trở nên tươi vui, yêu đời hơn. Bỗng một ngày, tiệm tạp hóa bảo: cá dạo này khó bắt lắm, cá sắp tuyệt chủng rồi, cá khan hiếm, cá rất có giá trị. Đầu mèo bắt đầu nảy số. Mèo nghĩ, nếu ngày mai cá đắt hơn thì sao? Hôm nay mình phải mua thật nhiều cá. Mèo mua nhiều cá để bán lại cho những chú mèo khác, lấy nhiều lá hơn. Ngày hôm sau, một con cá giá 2 lá. Nhiều mèo bắt đầu mua cá chỉ để bán lại, kiếm lá chênh lệch. Cá lúc này tăng lên 5 lá, mèo vẫn mua bán tấp nập. Cá lại tăng lên 10 lá, mèo bắt đầu găm cá vào túi đông, không thèm ăn, chỉ để bán. Giá cá lúc này tăng lên 20 lá. Cơn điên cuồng bắt đầu bùng nổ. Cá đây, cá tươi đây, tôi lấy 1, không, 2, không, 3 con. Chốt đơn. Giờ thì bán đi. Bạn muốn mua một con cá đầy đủ trong nền kinh tế này à? Tôi chỉ đủ lá mua cái vảy cá thôi. Hãy nhìn biểu đồ đi. Nhìn đi, toàn màu đỏ. Cá đang rất hot. Đừng bỏ lỡ cơ hội làm giàu này. Từ đó, không chú mèo nào thèm ăn cá nữa. Mọi chú mèo đều trở thành nhà đầu tư cá. TV Mèo đưa tin: cá là vàng xanh. Cá rất khan hiếm. Rất nhiều bài đăng trên mạng xã hội loài mèo nhận định top 5 cách làm giàu từ cá đông lạnh. Cá tăng vọt lên 50 lá. Tại sao giá cứ tăng? Là do mèo bị FOMO, sợ bỏ lỡ cơ hội. Mèo sợ nếu không mua cá bây giờ, ngày mai sẽ không còn cá để mà mua. Mèo không hiểu tại sao giá cá tăng, nhưng mèo thấy đứa bên cạnh đổi đời. Ê bạn ơi, làm sao bạn có đủ lá để tậu nó thế? Tôi mua cá trước mọi người. Ôi cái định mệnh, đáng lẽ ra mình nên mua từ trước. Tại sao mình lại không mua chứ? Mèo cũng có tâm lý bầy đàn. Nếu nhiều con mèo cùng đưa ra một quyết định thì cảm giác đó là quyết định đúng đắn, ngay cả khi nó không hợp lý. Về cơ bản, mèo thấy, mèo làm. Mỗi con mèo cũng nghĩ rằng giá trị có thể tăng lên. Vòng lặp xuất hiện. Mèo mua cá, giá cá tăng. Mèo khác lại mua cá, giá cá lại tăng. Tại sao ngân hàng làm bong bóng to hơn? Hiểu đơn giản như này. Khi giá cá tăng, mèo muốn mua thêm nhưng hết lá. Đây là lúc ngân hàng mèo xuất hiện. Ngân hàng cho mèo vay lá để đầu tư cá. Nhưng việc này rất rủi ro. Nếu giá cá tăng, mèo có nhiều lá hơn. Nhưng nếu giảm, mèo sẽ trắng tay và chật vật trả nợ. Mèo đang mua nhiều cá hơn mức chúng có thể chi trả. Cái này gọi là đòn bẩy kinh tế. Hiểu đơn giản như này. Trường hợp không dùng đòn bẩy, mèo bỏ ra 100 lá tự có, mua 100 con cá. Giá cá tăng 10%. Đồng cá đáng giá 110 lá, mèo lời 10 lá, tức là lời 10%. Giá cá giảm 10%. Đồng cá còn 90 lá, mèo lỗ 10 lá, tức là lỗ 10%. Mèo vẫn còn 90 lá. Trường hợp dùng đòn bẩy, mèo muốn mua 100 con cá, giá 100 lá, nhưng mèo chỉ có 10 lá. Mèo đến ngân hàng vay thêm 90 lá còn lại. Giá cá tăng 10%. Đồng cá đáng giá 110 lá, mèo trả nợ cho ngân hàng 90 lá, mèo còn lại 20 lá. Từ 10 lá tự có biến thành 20 lá, mèo lời tới 100%. Mèo nghĩ mình là thiên tài đầu tư. Nhưng nếu giá cá giảm chỉ 10% thôi, đồng cá chỉ còn đáng giá 90 lá, mèo vẫn nợ ngân hàng đúng 90 lá. Mèo phải đưa sạch 90 lá này cho ngân hàng. Mèo tự có 10 lá, bây giờ còn đúng cái nịt và gánh thêm một khoản nợ khổng lồ. Đòn bẩy cho phép mèo dùng lá của ngân hàng để đầu tư lớn hơn, nhưng nó rất rủi ro. Tuy nhiên thị trường cá không cần phải sụp đổ, nó chỉ cần rung lắc nhẹ là mèo có thể trắng tay. Vậy tại sao đòn bẩy làm bong bóng lớn hơn? Khi giá cá tăng, mèo dùng đòn bẩy cảm thấy mình là thiên tài đầu tư. Nếu nhiều mèo cùng làm vậy, nó tạo ra một vòng lặp vô tận. Vay ngân hàng mua cá, giá cá tăng, giá trị tài sản tăng, lại vay thêm để mua tiếp. Nếu sự cường điệu là bong bóng thì các khoản vay giá rẻ chính là cái bơm không khí. Sau khi nhiều mèo làm thế, giá cá có thể tăng lên 100 lá. Đây là bong bóng.
khi giá một thứ gì đó vượt xa giá trị thực của nó. Bong bóng nổ. Sau khi ngân hàng giải ngân cho những con mèo vay nợ để mua, một con cá bây giờ giá 100 lá. Đây chính là đỉnh bong bóng. Mèo mua cá chỉ để bán cho những con mèo ngốc hơn, không phải để ăn. Nhưng hãy nhớ, bản chất cá là để ăn. Đột nhiên mèo đói bụng, mèo muốn ăn cá, nhưng cá trong tủ đông nhiều quá, bắt đầu bốc mùi. Mèo bắt đầu nhìn ra sông. Ủa, cá đầy sông mà, việc méo gì mình phải gắp nhiều cá trong tủ đông như thế này. Cá chỉ để ăn thôi mà, sao lại giá 100 lá? Mèo bắt đầu hoảng loạn, niềm tin sụp đổ. Mèo bắt đầu bán tháo. TV mèo đưa tin, cá không hề hiếm, cá không giá trị. Mấy con mèo khác trên mạng xã hội hùa theo. Tôi đã trắng tay vì cá đông lạnh như thế nào. Giá cá bắt đầu tụt dốc không phanh và vòng lặp đảo chiều xuất hiện. Giá cá giảm chút ít. Những con mèo vay nợ bị lỗ sạch lá tự có. Ngân hàng hoảng sợ siết nợ, ép mèo phải bán tháo để trả lá. Nhiều cá bị bán tháo, giá cá lại giảm mạnh hơn. Ngân hàng lại siết nợ tiếp. Giá cá sập từ 100 lá xuống còn 50 lá, 20 lá, 10 lá, 5 lá và lại về 1 lá. Mèo tuyệt vọng. Tôi đã thất bại rồi mọi người ạ. Mèo tìm cách bán tống bán tháo. Ai cũng muốn bán, không ai muốn mua. Một số con mèo bán được, một số thì ôm một đống cá ươn và một khoản nợ khổng lồ từ ngân hàng. Tóm lại, mọi bong bóng kinh tế trong lịch sử loài mèo đều phải trải qua 4 giai đoạn cố định. Giai đoạn 1, phát hiện, thao túng tâm lý. Cá dạo này có vẻ hot ở trên tất cả các mạng xã hội và con mèo hào hứng. Giai đoạn 2, bùng nổ, nhiều mèo lao vào mua một cách ồ ạt, giá cá tăng không phanh. Giai đoạn 3, điên cuồng, mèo làm mọi cách để có lá mua cá, từ bán nhà, bán xe, thậm chí vay ngân hàng, nghĩ chắc chắn giá cá sẽ có thể tăng nhiều hơn nữa. Giai đoạn 4, hoảng loạn, mèo chợt tỉnh ngộ, nhìn vào thực tế, dẫm đạp lên nhau để chạy trốn, giá sập thẳng xuống lòng đất. Trong cuộc chơi về kinh tế sẽ có những con mèo thắng và thua. Một số con mèo làm giàu được nhờ việc nắm bắt thị trường, phán đoán điểm vỡ bong bóng và bán kịp thời. Có những con chọn cách nằm ngoài cuộc chơi để bảo toàn lá của mình. Hầu hết các con mèo không biết khi nào bong bóng vỡ. Khi vỡ, những con mèo mua cá muộn phải trả giá đắt và giờ cá trở nên vô giá trị. Có những con vay nợ thì ôm một đống nợ. Có 3 cách nhận biết bong bóng. Thứ nhất, những con mèo bình thường kiếm được rất nhiều lá một cách quá dễ dàng. Thứ hai, nhiều con mèo đi vay lá để đầu tư vào cùng một thứ. Thứ ba, mọi con mèo đều nói thứ này chắc chắn sẽ tăng giá, nhưng hãy cẩn thận, không phải cái gì tăng giá chóng mặt cũng là bong bóng chờ nổ. Có những thứ thực sự hữu ích, đơn cử như mèo dùng đèn dầu để học. Sau khi mèo phát hiện ra điện là tốt, nhưng một số thứ thì không hữu ích. Còn bong bóng AI thì sao? Một ngày người ta phát minh ra mèo thông minh. Mèo thông minh biết làm văn, biết vẽ tranh, biết làm nhạc. Đám mèo phấn khích thổi giá cổ phiếu mèo thông minh lên hàng triệu lá. Nhưng khi nhìn kỹ lại, mèo thông minh làm nhạc thì dở tệ, vẽ tranh thì thiếu ngón, viết văn thì sai chính tả. Mèo thông minh chưa tạo ra một cái lá nào nhưng lại ngốn hàng tấn điện nước cả làng. Các công ty sẵn sàng đổ hàng triệu lá để mèo thông minh tôi như một thiên tài kinh doanh. Hãy cẩn thận, bạn sẽ lại rơi vào một bong bóng tài chính mới đấy. Hãy nhớ, bong bóng là khi giá cả đi quá xa giá trị thực tế. Đừng chạy theo cơn sốt đám đông. Cá là để ăn, lá là để tiêu. Nếu thấy con mèo bên cạnh bạn rủ dê vay lá, mua cái gì đó đang tăng giá vù vù, hãy tát nó một cái cho tỉnh ngủ. Đừng quên bấm đăng ký để không biến thành chú mèo con cá thối tiếp theo. Chào thân ái và quyết thắng.